Công nghệ nano hiện nay được ví là ngành học vạn năng thời 4.0. Tại trường Đại học Việt Nhật, chúng tôi có một ngành đào tạo như vậy. Ngày hôm nay, chúng tôi có mời tới chương trình đại diện của chương trình Thạc sĩ Công nghệ Nano, tiến sĩ Phạm Tiến Thành là giảng viên, điều phối viên chương trình Thạc sĩ Công nghệ Nano trường Đại học Việt Nhật, Đại học Quốc gia Hà Nội. Xin cảm ơn MC đã giới thiệu. Xin kính chào các quý vị khán giả, các vị phụ huynh và các học viên đang theo dõi chương trình. Dạ vâng, xin chào anh. Thưa anh, có một số những câu hỏi của các bạn ứng viên gửi về khi quan tâm đến chương trình công nghệ nano của chúng ta. Câu hỏi đầu tiên, thầy có thể giới thiệu về công nghệ nano được không ạ? Vâng, trước khi trả lời câu hỏi công nghệ nano là gì, tôi xin phép được giới thiệu về cái kích cỡ nano là gì cho chúng ta dễ hình dung. Như chúng ta thấy là mắt của chúng ta thì có thể nhìn thấy được các vật có nhiều kích cỡ hay những màu sắc khác nhau. Tuy nhiên là những cái vật mà có kích cỡ dưới 100 nanomet là mắt chúng ta không thể nhìn rõ được. Mà chúng ta cũng biết là cái sợi tóc của chúng ta có kích cỡ từ khoảng 100 đến 200 nanomet. Vậy chúng ta có thể hiểu nôm na rằng là những cái vật có cái kích cỡ nhỏ hơn sợi tóc chúng ta là mắt chúng ta không thể phân biệt rõ ràng được. Cùng với sự phát triển của kính hiển vi quang học thì chúng ta có thể phân biệt, chúng ta có thể nhìn thấy được các vật có kích cỡ dưới 1 nanomet. 1 nanomet. Tuy nhiên là kích cỡ nano là bằng 1/1000 của một micromet. Thì vì vậy là để quan sát được những cái cấu trúc nhỏ như vậy thì chúng ta sẽ phải dùng những cái thiết bị rất là hiện đại như kính hiển vi điện tử quét hay kính hiển vi điện tử truyền qua. Thì và ngoài ra nó có một cái ví dụ rất là dễ hiểu nữa là gần đây chúng ta hay được thấy những hình ảnh của con virus corona đấy là gây ra bệnh Covid-19 rất là ảnh hưởng đến toàn thế giới hiện nay. Thì cái kích cỡ của con virus corona đấy khoảng 100 nanomet và nó là dạng hình cầu. Vì vậy là khi mà kích cỡ nano thì những cái sự tương tác hay những cái hiện tượng xảy ra thì rất là khác với cái thế giới vĩ mô. Thì đấy là về kích cỡ nano. Công nghệ nano là công nghệ sử dụng cái quy luật ở thế giới nano nhằm tác động điều khiển đến tính chất cũng như cấu trúc của vật chất ở quy mô cực bé như là phân tử và nguyên tử, nhằm tạo ra những vật liệu hoặc là thiết bị có đặc tính hoặc tính năng siêu việt ứng dụng vào trong cái thực tế, ứng dụng vào trong khoa học hay là cuộc sống hàng ngày của chúng ta hiện nay cũng như là trong tương lai. Đó là chúng ta có thể hiểu nôm na công nghệ nano là như vậy. Thầy có thể giới thiệu về chương trình Thạc sĩ Công nghệ Nano của trường Đại học Việt Nhật cho các bạn học viên được biết không ạ? Vâng, thì cũng như các chương trình khác của trường Đại học Việt Nhật, chương trình công nghệ nano được xây dựng dựa trên cái sự hợp tác với trường Đại học Osaka ở Nhật Bản. Thì đây là một trong những trường đại học thuộc top 3 những trường học tốt nhất ở Nhật Bản. Thì chương trình công nghệ nano thì được xây dựng dựa trên các chương trình tương tự của trường Đại học Osaka. Tuy nhiên là chúng ta cũng biết rằng là cái điều kiện về phát triển hay điều kiện về cơ sở vật chất của Nhật Bản và Việt Nam rất là khác nhau. Vì vậy là chương trình có những sự điều chỉnh, những sự tinh chỉnh sao cho phù hợp với cái sự phát triển, phù hợp với điều kiện của Việt Nam. Chương trình công nghệ nano thì được kết hợp giữa lý thuyết và thực hành. Lý thuyết thực hành sau đó là sẽ trang bị cho học viên các kiến thức chuyên sâu về chương trình công nghệ nano cũng như là mở rộng sang kiến thức liên ngành phù hợp với cái định hướng, cái triết lý phát triển bền vững của trường Đại học Việt Nhật. Bên cạnh đó thì chương trình còn trang bị cho các học sinh, các học viên những kiến thức, các kỹ năng phát triển, giải quyết hay là sử dụng thành thạo các công nghệ, làm chủ của công nghệ nhằm tạo ra những cái vật liệu mà phù hợp với cái mong muốn cũng như là ứng dụng vào trong cái điều kiện thực tế cũng như là trong tương lai. Bên cạnh đó thì chương trình cũng hiện nay sau 2 năm giảng dạy, 2 năm tiến hành thì chúng ta có thể thấy rằng là các học phần của chương trình thì được đảm nhận 50% số học phần của chương trình được đảm nhận bởi các giảng viên đến từ Nhật Bản, đặc biệt là trường Đại học Osaka hay các trường đại học nổi tiếng khác ở Nhật Bản. Số học phần còn lại sẽ được đảm nhận bởi các giảng viên xuất sắc của Đại học Quốc gia Hà Nội hay các đại học khác của Việt Nam. Vậy thầy có thể chia sẻ thêm về những cái ứng dụng của công nghệ nano để cho các bạn học viên, các bạn đang quan tâm đến chương trình hiểu rõ hơn không ạ? Vâng, thì như chúng ta thấy thì hiện nay cái công nghệ nano đã trở thành một cái ngành khoa học liên ngành được ứng dụng vào rất là nhiều các lĩnh vực khác nhau. Tôi sẽ lấy một số ví dụ cụ thể về ứng dụng công nghệ nano trong lĩnh vực nano điện tử. Như bạn thấy là hiện nay hầu hết chúng ta đều sử dụng các điện thoại thông minh với rất là nhiều tính năng có thể thay thế một chiếc máy tính. Để thực hiện được điều này thì cái vai trò quan trọng là chip trong
điện thoại đó. Thì con chip này có rất là nhiều bóng bán dẫn, có đến hàng tỷ bóng bán dẫn, và cái kích cỡ của bóng bán dẫn từ 6 đến 7 nanomet rồi. Và công nghệ nano đóng vai trò rất quan trọng trong việc chế tạo những cái bóng bán dẫn này. Trong cuộc sống hàng ngày thì chúng ta có thể thấy là có rất là nhiều những cái vật dụng mà ứng dụng công nghệ nano, đặc biệt là cái vật liệu nano carbon tube. Chúng ta có thể thấy là cái vật các vật tennis, hay là các vật đánh cầu lông, hay là những cái vật liệu mà sử dụng trong những vỏ của các loại ô tô hay ô tô cao cấp thì đều được sử dụng vật liệu carbon nanotube. Thì ngoài ra nữa thì chúng ta có thể thấy rằng những vật dụng rất gần gũi chúng ta như là các loại đệm đã được gia công thêm các hạt nano bạc nhằm kháng khuẩn, hay cũng như là khử mùi, hay cũng như là nâng cao cái hiệu suất sử dụng. Ngoài ra còn có vải nữa, vải được dệt lên từ cái sợi nano là nhằm tăng cái độ bền của cái vải lên. Ngoài ra thì công nghệ nano cũng được ứng dụng rất là nhiều vào trong cái lĩnh vực y sinh. Chúng ta có thể thấy là có rất nhiều những cái kit test nhanh để phát hiện các bệnh như là cúm mùa, các bệnh ung thư, hay là phát hiện các chất độc có trong thực phẩm. Ngoài ra thì chúng ta có thể thấy đó là những cái ứng dụng rất là phổ biến của công nghệ nano mà chúng ta dễ dàng tìm thấy trong cái cuộc sống hàng ngày hiện nay. Vâng. Vậy thì với những anh chị ứng viên có quan tâm đến chương trình MNT, cái điều kiện về ngành học như thế nào thì có thể ứng tuyển được vào MNT ạ? Vâng. Thứ nhất là về yêu cầu về ngành đúng và ngành gần. Do chương trình công nghệ nano là một chương trình liên ngành, bao gồm rất là nhiều lĩnh vực khác nhau, vì vậy là không có yêu cầu về ngành đúng, ngành gần khi mà ứng tuyển vào chương trình công nghệ nano. Các học viên tốt nghiệp các ngành khoa học và công nghệ như là vật lý, hóa học, y dược đều có thể dự thi ứng tuyển vào chương trình công nghệ nano. Tuy nhiên là để đảm bảo chất lượng của chương trình thì các học viên được yêu cầu tốt nghiệp đại học với điểm trung bình chung GPA là lớn hơn 2,5. Thì đó là những cái yêu cầu chính nhất của chương trình công nghệ nano. Bên cạnh đó thì cũng như tương tự như các chương trình kỹ thuật khác của trường Đại học Việt Nhật, khi mà nhập học thì các học viên cũng yêu cầu phải có chứng chỉ tiếng Anh trình độ 3/6 theo khung năng lực ngoại ngữ của Việt Nam ạ. Vâng. Với những chia sẻ vừa rồi của thầy thì có thể thấy là nano là một phạm trù rất là rộng lớn. Vậy thì cụ thể khi mà trở thành học viên của MNT, các bạn học viên sẽ học về mảng gì ạ? Có thể trong Như tôi đã trình bày ở phần giới thiệu về chương trình công nghệ nano, thì chương trình công nghệ nano là sự kết hợp giữa lý thuyết và thực hành. Sau đó học viên sẽ được trang bị các kiến thức chuyên môn liên quan đến lĩnh vực công nghệ nano, cũng như mở rộng sang các kiến thức liên ngành dựa trên 3 cái trụ cột chính của chương trình, đó là hóa học, vật lý, hóa học và sinh học. Từ đó học viên sẽ được trang bị thêm các kiến thức, các kỹ năng phát hiện, giải quyết các vấn đề trong lĩnh vực công nghệ nano. Khi mà xem chi tiết của chương trình thì chúng ta thấy ngoài những học phần bắt buộc là những học phần cơ sở của chương trình công nghệ nano như cơ học lượng tử và nhập môn khoa học công nghệ nano, thì học viên sẽ được học các học phần mà được chia đều thành 3 nhóm là vật lý, hóa học và sinh học, cũng như là liên ngành giữa hóa học, vật lý và sinh học. Bên cạnh đó thì các học viên của chương trình cũng có thể tham gia được các khóa học thực nghiệm, thực tập ngay từ năm thứ nhất của chương trình, cũng như là quá trình thực tập tại Nhật Bản hay là Việt Nam tùy vào cái điều kiện thực tế. Thì đó là những cái nội dung mà học viên có thể được học khi theo học chương trình công nghệ nano. Trong cái trao đổi vừa rồi thầy có nhắc đến một số những hoạt động thực nghiệm ạ. Vậy thì chương trình có thiết bị cơ sở vật chất để hỗ trợ các bạn sinh viên trong cái quá trình học các cái để thực hiện các cái hoạt động thực nghiệm như vậy không ạ? Dạ vâng. Thì hiện nay tại khu học xá Mỹ Đình thì chương trình công nghệ nano có một phòng thí nghiệm với nhiều thiết bị khá là hiện đại như là kính hiển vi điện tử quét, máy phun xạ để tạo màng mỏng, hay là hệ thống các thiết bị trong phòng hóa học để chế tạo các hạt nano. Các học viên thì có thể được học thực nghiệm ngay từ năm 1 và có thể chủ động làm các nghiên cứu, làm các thực nghiệm ngay từ khi mà nhập học. Bên cạnh đó thì chương trình công nghệ nano cũng có cái phương châm là tạo điều kiện cho học viên chủ động
sử dụng các thiết bị của phòng thí nghiệm. Tất nhiên là trước khi sử dụng thì các học viên sẽ phải tham gia những cái khóa bồi dưỡng để sử dụng các thiết bị đó. Sau đó thì sinh viên có thể được hoàn toàn chủ động sử dụng các thiết bị khá là hiện đại, khá đắt tiền của phòng thí nghiệm. Bên cạnh đó thì chương trình cũng có sự hợp tác với các phòng thí nghiệm khác của Đại học Quốc gia Hà Nội cũng như là Viện Khoa học Vật liệu. Đặc biệt là sinh viên có thể trực tiếp sử dụng thiết bị là kính hiển vi điện tử truyền quang. Đây là một thiết bị rất là đắt tiền ở Viện Khoa học Vật liệu. Đây là một cơ hội rất là hiếm, có mà rất là khác biệt đối với các trường đại học khác. Bên cạnh đó là chương trình cũng có khóa thực tập tại Nhật Bản. Trong quá trình thực tập tại Nhật Bản thì sinh viên hoàn toàn là được đến thực tập tại những phòng nghiên cứu ở Đại học Osaka hoặc là Đại học Công nghệ Tokyo. Đây là những đại học hàng đầu Nhật Bản. Vì vậy là sinh viên sẽ được làm quen cũng như được sử dụng các thiết bị mà cực kỳ hiện đại. Mà đây là những cái cơ hội rất tốt để sinh viên tạo cái nền tảng cho cái nghiên cứu của mình trong tương lai, hay là gần nhất là cho cái luận văn thạc sĩ. Thì do đó là cái chủ trương của chương trình công nghệ nano là có thể nói là luôn luôn tạo điều kiện cho sinh viên chủ động sử dụng những cái thiết bị mà chương trình có cũng như là những cái thiết bị mà đối tác có. Vâng, có một câu hỏi gửi đến chương trình ạ. Em muốn đi theo con đường nghiên cứu. Vậy khi tham gia học MNT em sẽ được hỗ trợ gì để tiếp tục nghiên cứu ạ? Vâng. Hiện nay thì chương trình công nghệ nano đã có 3 khóa tốt nghiệp, thì khóa thứ 3 mới tốt nghiệp nên là chưa có những cái thống kê cụ thể. Tuy nhiên là khóa 1 với khóa 2 thì đã có những cái thống kê về cái việc làm hay là cái thống kê là sau khi tốt nghiệp các bạn học viên đi học ở đâu. Thì chúng ta có thể thấy là có 10 trên 18 bạn học viên sau khi tốt nghiệp đã tham gia các chương trình, các khóa học tiến sĩ ở các đại học trên thế giới, đặc biệt là ví dụ như là Nhật Bản, Hàn Quốc và Đài Loan. Thì trong đó có 5 bạn đã được nhận học bổng của chính phủ Nhật Bản theo học các chương trình tiến sĩ tại các trường đại học ở Nhật Bản như Đại học Osaka hay Đại học Tsukuba. Đây là một điều kiện rất là tốt để tạo cho điều kiện rất là tốt mà giúp cho các bạn có cơ hội mà học tập hay là nghiên cứu tiếp học tập tiếp các chương trình tiến sĩ ở nước ngoài. Có 2 nguyên nhân chính để có thể tạo điều kiện cho các bạn có thể học tiến sĩ được ở nước ngoài nào. Thứ nhất là trong cái quá trình giảng dạy của chương trình, chúng ta có thể thấy là có 50% số giảng viên được đến từ Nhật Bản. Do đó là các bạn sinh viên có cơ hội là được tiếp xúc, các bạn tiếp xúc cũng như thể hiện mình trước các giảng viên Nhật Bản, hiểu được các văn hóa nghiên cứu học tập của Nhật Bản. Thì đây là một yếu tố rất là quan trọng trong cái việc mà xin học bổng tại Nhật Bản. Bên cạnh đó thì các học viên cũng được thực tập tại Nhật Bản. Do đó là họ xác định rõ được cái định hướng nghiên cứu, xác định rõ được cái hướng nghiên cứu hay những thầy hướng dẫn. Thì đây cũng là lợi thế khi mà chúng ta chuẩn bị cái hồ sơ để xin học bổng. Với những cái điều kiện trên thì khi mà sau khi tốt nghiệp chương trình công nghệ nano thì có rất nhiều cơ hội để học tiến sĩ tại các trường đại học khác trên thế giới. Thì cũng không chỉ có riêng tiến sĩ, chương trình công nghệ nano là có định hướng, ngoài định hướng nghiên cứu còn có định hướng ứng dụng. Thì chúng ta có thể thấy là trong chương trình có rất là nhiều những học phần thực nghiệm để cho sinh viên có thể làm quen được với các thiết bị trên thực tế. Do đó là một bộ phận còn lại các sinh viên tốt nghiệp thì đã làm tại các doanh nghiệp của Nhật Bản ở Việt Nam và cũng như tại Nhật Bản. Hiện nay có 2 học viên tốt nghiệp của chương trình đang làm việc tại các công ty ở Nhật Bản. Thì do đó là cái cơ hội việc làm sau khi tốt nghiệp ở chương trình này chúng ta có thể thấy rất là rộng mở. Ngoài các bậc tiến sĩ, chúng ta có thể làm được các doanh nghiệp ở trong và ngoài nước, hay là chúng ta có thể tham gia giảng dạy tại các trường đại học cũng như các trường khác ở Việt Nam. Vâng, rất cảm ơn những chia sẻ rất hữu ích của tiến sĩ Phạm Tiến Thành. Với các anh chị ứng viên cảm thấy đây là một chương trình phù hợp để mình tiếp tục theo học con đường thạc sĩ thì đừng ngần ngại, hãy gửi hồ sơ về cho văn phòng tuyển sinh của trường Đại học Việt Nhật để trở thành học viên của chương trình thạc sĩ công nghệ nano.